Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Sau trận chiến kéo dài 9 chương thì Hearth, quốc gia trung lập hùng mạnh đã chính thức thất thủ. Rõ ràng ở thời điểm này Hắc Tam quá mạnh so với phần còn lại. Chúng sẵn sàng combat bất chấp mọi thể loại từ solo đến chơi hội đồng, mở lem từ trai xinh cho đến gái đẹp không chừa một ai. Chứng kiến Vanica xưng bá ở Hearth như vậy, hẳn nhiều anh em sẽ nghĩ đến một kết thúc không vui cho nhóm Hắc Bộc Ngưu, đặc biệt là Yami Sukehiro. Càng lo lắng hơn khi Dante chính là thủ lĩnh Tam Hoàng và hắn sử dụng được ít nhất 90% sức mạnh hắc ám. Trong chương 255, Tabata đã nhá hàng trước sẽ tiếp tục quay trở lại màn thư hùng ở biên giới Space. Vậy kết quả trận chiến ở Hearth sẽ như thế nào? Bí ẩn về thần chú mới của Noel là gì? Cái chết của Acer ra sao? Hãy cùng Anime Wiki bình luận chương 255 để làm rõ những điều đó. Và như mọi khi, anh em đừng quên like, subscribe và share video. Nó là nguồn động lực vô hạn để chúng tớ tạo ra những sản phẩm chất lượng trong tương lai. Cảm ơn anh em rất nhiều. Như chúng ta đã biết trong chương trước, Lolo Petrica và Nero đã chính thức bị loại khỏi cuộc chiến. Với châm ngôn cầm tên đi đường quyền cũng sướng, nhưng cầm thương đi đường xiên lại sướng hơn. Dù kiệt sức nhưng Noel đã quyết tâm vượt qua giới hạn bản thân thêm một lần nữa để chiến đấu với Vanica tới mảnh vải cuối cùng. Sau khi thực hiện thần chú Manada huyền thoại, trong nền nhạc du dương nhún nhảy như nước ở một cái hồ nào đó, Noel không ngần ngại lao đến xin vài lít huyết của Vanica và kết thúc chương bằng pha xin cá lần thứ 2 vào nước Akma Space. Ở đầu chương 255, thử thách sẽ chỉ lùn kim chủ tịch Megicula và cái kết sub màn lờ một lần nữa diễn ra. Trong khung hình này, cả Noel và Vanica đang đứng hình trong 69 giây. Hẳn nhiều anh em đang nghĩ rằng cô út nhà Silva không phải là một minh vực nên không thể làm tổn thương Vanica bởi cô ta đang trong trạng thái bán quỷ. Nhưng điều đó không chính xác, bởi nếu tấn công vào một nửa bên phần con người, Vanica vẫn sẽ bị tổn thương. Huyết ma pháp có khả năng chữa lành và đó là lý do vì sao cô ta không hề tỏ ra lo lắng dù đã bị thông tới 2 lần. Bỏ qua chút bất ngờ trong thoáng chốc, nhìn thẳng vào đôi mắt Noel với sự chân thành, Megicula động viên đối thủ, bla bla về những nỗ lực đáng khen ngợi, chiến thuật chiến đấu linh hoạt vân vân và mây mây, nhưng cuối cùng vẫn chốt hạ bằng một câu nói quen thuộc: có cố gắng nhưng cố gắng chưa đủ, rất tốt nhưng chưa đủ tốt. Tuy nhiên Noel ngây thơ trong sáng sau tham skip, dù vẫn còn trong sáng nhưng đã kém phần ngây thơ. Lâu ngày ở gần Asta, em út nhà Silva cũng đã thấm nhuần được nhiều nguyên lý và chiến thuật. Một trong số đó là binh pháp tối thượng của não cơ, nguyên tắc quan trọng nhất. Trong những tình huống nguy hiểm đừng ngại ngần vứt não sang một bên và không bao giờ được từ bỏ. Vận dụng điều đó, Noel huy động toàn bộ sức mạnh còn lại, kích hoạt sát chiêu thủy long hóng ở cự ly cực gần. Những dòng nước ở môi trường xung quanh cô đặc lại, chú rồng dữ tợn được hình thành và nhanh chóng tiến thẳng về hướng đối thủ. Tuy nhiên nó nhanh chóng bị thổi bay bởi huyết ma pháp của Vanica. Mọi nỗ lực của Noel tiêu tan thành từng giọt nước trong không khí. Trong khung hình này, cây thương nước và lớp giáp Valkyrie đang dần tan biến. Noel đã hoàn toàn kiệt sức. Megicula tiếp tục gáy vang trời mặc cho vật chủ bị ám. Vanica học máu mồm. Cô ta rõ ràng đã dính thương tích từ cú xiên lần thứ 2 của Noel và tiếp tục tích thêm vết thương từ thủy long hóng. Đây chính là một trong những điểm yếu của hai chị em Killa Nika và nó chắc chắn là thông tin rất quan trọng để Noel đánh bại trong trận tái đấu gần nhất. Tình thế đang rơi vào bế tắc, Noel không còn sức kháng cự. Liệu cô có thêm một lần nữa vượt qua giới hạn trong trận chiến lần này? Trong khung hình này chúng ta có thể thấy sách phép của Noel đang phát sáng và có một dòng chữ hiện ra. Đó là ma pháp mới nhưng thực chất là ma pháp gì? Trước đây trong bài hỏi đáp giữa Tabata và fan hâm mộ, khi được hỏi liệu Noel có đủ khả năng để theo kịp hoặc vượt qua mẹ cô, người phụ nữ mạnh nhất vương quốc được không? Tabata đã trả lời rằng tiềm năng ma thuật của Noel rất lớn, nó sánh ngang với Acer và cả ma pháp vương Julius. Với những gì Noel thể hiện cho đến thời điểm này, rõ ràng Tabata đã không nói suông. Từ đầu trận chiến đến giờ, Noel là người chiến đấu tích cực nhất. Trước đó cô bé đã phải lăng ba vi mộ liên tục để làm mồi nhử khi Vanica kích hoạt nấc thang sức mạnh hắc ám. Sau khi dính ma pháp thế gian lụi tan, Noel là người duy nhất đứng lên chiến đấu. Dù không còn nước của Odin Book nhưng thời điểm tay chân thất bại thì trí óc sẽ lên ngôi. Khi chiến thuật áo giáp thất bại, Noel nhanh chóng chuyển qua chế độ trang phục tối giản. Cái mức độ giản của nó phải đến mức chỉ che được những thứ cần che nhằm tối ưu tốc độ trong từng chuyển động. Nhận thấy rất khó để tấn công Vanica ở tầm xa, Noel đã quyết định tiếp cận cô ta để tung một đòn chí mạng tầm gần bằng thủy long hống, nhưng tiếc là nó đã thất bại. Việc Noel được búp nhiệt tình và nghiêm túc khiến nhiều anh em nghĩ rằng em út nhà Silva đang nhận được quá nhiều ưu ái. Tuy nhiên chúng ta cần lưu ý một điều, đó là Noel xuất thân từ hoàng tộc, những người sở hữu năng lực pháp thuật bẩm sinh. Cũng chính vì điều đó đại đa số hoàng tộc thường ỷ lại vào năng khiếu pháp thuật của mình và rất lười luyện tập. Nhưng Noel thì khác.
Cô bé sinh ra với khả năng kiểm soát pháp thuật tồi tệ một cách khó hiểu, vì vậy cô đã nỗ lực luyện tập rất nhiều. Trong đoạn hồi tưởng ở tập 108, khi dàn anh chị nhà Shiva đang mải mê vui đùa trà chanh chém gió, bàn luận về những vấn đề tối cổ sáng cổ, thì Noel miệt mài luyện tập bất kể ngày đêm ở gốc cây sau nhà. Sau khi gia nhập hắc bộc ngu, cô bé vẫn giữ thói quen luyện tập ấy và liên tục trải qua hàng loạt trận chiến sinh tử, nhiều lần vượt qua giới hạn bản thân. Trong time skip, Noel cùng Leopold và Mimosa cũng là những hoàng tộc duy nhất đến Hearth. Chúng ta đã thấy Leopold lột xác mạnh mẽ thế nào thì không có hiểu khi cô bé nhà Shiva phát triển sức mạnh nhanh đến mức kinh ngạc. Và có lẽ là thời điểm Noel trở thành chiến binh hủy diệt như mẹ cô trước đây đang dần hiện thực hóa. Câu thần chú mới của cô bé rất có thể chính là giao kèo với thủy tinh linh. Undine đang bị thương và tinh linh sẽ không bao giờ vi phạm khế ước của họ. Chính vì điều đó Lolo Petrica là người đứng sau mọi chuyện. Lolo là một người thông minh. Khi kế hoạch phong ấn thất bại thì chắc chắn cô đã biết được số phận của mình sẽ trôi về đâu. Chính vì thế rất có thể Lolo đã bàn giao thủy tinh linh lại cho Noel trước khi mọi chuyện đi quá xa. Khác với những thần chú pháp thuật như trạng thái mới hoặc một ma pháp mới vân vân, khi thức tỉnh đều xuất phát từ quá trình biến đổi sức mạnh của chủ nhân sách phép. Thần chú triệu hồi tinh linh thường xuất hiện bất ngờ và thầm lặng hơn. Chúng ta có thể nhận rõ điều đó trong trường hợp của Juno trước đây. Cậu hầu như không nhận ra đã vô tình giao kèo với Ship, và Noel lần này cũng tương tự như vậy, khiến tớ chắc chắn 99% là cô bé đã nhận được thủy tinh linh rồi anh em ạ. Có thể Lolo Petrica chỉ tạm thời gửi gắm Undine cho Noel vì thủy tinh linh là người bạn thân thiết nhất của cô và Hearth rất cần sức mạnh của Undine trong tương lai, nhưng dù sao hãy chờ đợi sự kết hợp mới này. Quay trở lại với chương 255, chứng kiến sự kiên cường của Noel, Vanica yêu cầu cô bé xưng tên tuổi, địa chỉ, số điện thoại và Facebook. Sau khi xin được info người đẹp, Vanica quyết định thay đổi kế hoạch. Nếu từ đầu cô ta đến Hearth để tiêu diệt Lolo Petrica nhằm ngăn chặn kế hoạch tấn công Space của Liên minh Hearth Clover, thì giờ đây cô ta sẽ tạm thời tha mạng cho Lolo và thay vào đó bắt giữ cô như một con tin, ép buộc những người khác phải đến Space đánh bại cô ta và giải cứu Lolo Petrica. Vanica cũng thách thức Noel hãy mạnh mẽ hơn trong lần tái đấu như cái cách mà mẹ cô từng làm trong quá khứ. Vậy là cái chết của Acer đã dần sáng tỏ. Vô tình hay hữu ý mà nữ pháp sư mạnh nhất Clover đã bị Vanica nắm thóp và ép buộc phải chiến đấu hết sức với cô ta. Cái thóp đó không ai khác chính là cô con gái trong bụng của bà Noel Silva. Tình yêu sâu đậm của người mẹ dành cho đứa con trong bụng đã thúc đẩy Acer tiến về phía trước, và ở một ngày đen tối nào đó trong quá khứ, họ đã chiến đấu với nhau rất nhiều. Chúng ta chưa biết kết quả trận chiến ấy như thế nào, nhưng Acer vẫn có thể trở lại Clover và sinh Noel trước khi qua đời. Có nghĩa là Acer đã chấp nhận lựa chọn cái chết để hạ sinh Noel. Và thứ Vanica ép buộc Acer năm xưa chính là lời nguyền khốn cờ mờ náo nạt, đó là lựa chọn giữa sinh mạng cô và đứa bé. Nếu bỏ đi Noel, Acer sẽ sống, và nếu sinh ra Noel cô sẽ chết. Oai ầm quá phải không anh em? Kế hoạch điên rồ và tàn bạo của Vanica khiến Noel giận run người, nhưng dù sao đây cũng là một cơ hội tốt để tạm thời cứu vãn tình thế. Họ sẽ được luyện tập để chiến đấu lần nữa thay vì chết ngay tại đây. Nhưng đời không như là mơ, đó không phải là toàn bộ kế hoạch của Vanica. Cô ta không chỉ bắt Lolo đi mà còn phá hủy hoàn toàn Hearth bằng 5 quả bom được tạo ra từ chính những thuộc hạ cô ta mang đến Hearth. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi này, Mimosa đã xuất hiện. Bằng cách nào đó cô ấy không bị thương từ ma pháp thế gian lụi tàn trước đó của Magicula. Chắc là được bọc kín trong lưỡi rồi anh em ạ. Chưa hết sốc vì ngộ độc nước miếng, Mimosa, cả Gaza, Lux, chắc chắn là Chami và Leopold nữa đều hết sức kinh ngạc khi cơ thể những tên tông đồ phình to ra tạo thành một thứ có thể phát nổ bất cứ lúc nào. Đó là sản phẩm từ lời nguyền bộc phát của Magicula. Cô ta đã gom tất cả ma pháp trong cơ thể thuộc hạ lại và kích nổ nó để săn phẳng Hearth. Đẹp mà ác quá anh em ạ. Mặc cho lời này nỉ ở lại của Noel, Vanica quyết tâm dứt áo ra đi, ôm Lolo trở về Space. Cô ta không quên dặn dò Noel ở lại mạnh khỏe và thực hiện hành động diệt chủng Hearth, kích nổ hoàn toàn 5 quả bom. Tốc độ nổ từ bom quá nhanh, chắc có lẽ còn nhanh hơn tốc độ quay xe của người yêu cũ anh em ạ, khiến hầu hết mọi người đều không kịp trở tay. 5 vụ nổ cùng lúc diễn ra trên toàn vương quốc, và kết cục như thế nào chúng ta phải chờ đợi trong những chương sau. Như vậy là trận chiến ở Hearth lần này đã khép lại với một kết quả đúng chất Racing Boy Tabata. Cũng giống như Kim Cương Quốc, Hearth chịu tổn thất nặng nề khi H8 ghé thăm. Trong vụ nổ này thì những pháp sư gần gũi với quả bom nhất sẽ bị ảnh hưởng nhiều nhất. Chúng ta sẽ không bàn đến người dân vô tội, bởi thương vong là điều không tránh khỏi. Nhưng sẽ ra sao nếu một trong những nhân vật tuyến chính chết trong vụ nổ này? Hãy cùng nhau dự đoán xem ai là người có tỷ lệ toang cao nhất trong dàn pháp sư chiến binh nào anh em. Ở trung tâm vương quốc, Noel và Nero sẽ không bị ảnh hưởng quá nhiều. Xui lắm thì ăn vài quả đá lạc thôi anh em ạ. Tiếp theo là Gaza, anh ta là người nhanh nhất, có thể kịp thời thoát thân được. Lux cũng tương tự, dù đã kiệt sức nhưng nếu dồn toàn lực để lăng ba vi mộ, tôi nghĩ Jordan sẽ làm được điều gì đó.
Yami với sự hỗ trợ của chú sói hoặc chú cừu gì đó có thể tạo ra lớp phòng thủ nên sẽ không bị quá nặng. Mimosa là pháp sư thuần hỗ trợ nên tớ nghĩ cô ấy có thể tạo ra được một ma pháp phòng thủ dạng lá chắn để bảo vệ cơ thể, thậm chí là bảo vệ cả Nero và Noel. Người cuối cùng cũng là người có tỷ lệ toang cao nhất là Leopold. Một pháp sư thuần tấn công như sư tử con thì kèo này khéo xuân này con không về rồi anh em ạ. Trong giai đoạn gần đây của Black Clover, cái chết có thể xảy ra bất cứ lúc nào, nhưng Leopold chết thì tớ thực sự chưa nghĩ đến. Dù sao thì những vết thương sẽ nhanh chóng được siêu support Mimosa hồi phục thôi anh em ạ. Cùng thời điểm 5 vụ nổ xảy ra thì ở biên giới Spain, những người đàn ông đích thực cũng đang đàm đạo, đó là Yami và Dante. Miden đang là pháp sư bất bại của Black Clover. Trước đó ở chương 246, Dante đã kể về kế hoạch Killerpot cho Yami. Sự điên rồ bệnh hoạn của hắn đã thôi thúc Miden Hasagi, tinh thần samurai cuộn trào, đội trưởng liên tục tung ra những cú chém. Lần này nó không còn là những cú chém gió nữa mà đó là cơ thể của Dante. Dù vẫn giữ sự cao ngạo trong cách nói chuyện, nhưng không như lúc ban đầu, Dante đã thực sự công nhận sức mạnh của Yami. Hắn buộc phải sử dụng đến ma pháp hồi phục xấu xí, thứ mà hắn tự nhận rất căm ghét nó. Chưa dừng lại ở đó, Dante quyết định sẽ tung toàn bộ sức mạnh. Đó sẽ là phiên bản phản diện mạnh mẽ và bệnh hoạn nhất từng xuất hiện trong Black Clover. Nhưng Miden lạnh lùng đặt thanh kiếm ngang vai, lặng lẽ rít một hơi thuốc thật dài và nói: thích thì anh chiêu. Trước sau sẽ là trận chiến được đánh giá là hay nhất sau time skip, khi cả Yami và Dante đều sử dụng toàn bộ sức mạnh của họ. Hãy cùng chờ đợi nhé anh em. Xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.